Kính chào quý vị Phật tử, các bạn thân mến. Hôm nay giữa dòng đời đầy biến động, giữa những lo toan và muộn phiền, xin mời quý vị cùng lắng nghe bài chia sẻ đầy ý nghĩa. Một câu A Di Đà Phật thay đổi cả cuộc đời tôi. Ban đầu khi nghe đến việc niệm Phật, nhiều người có thể nghĩ đó là một hình thức tâm linh đơn giản dành cho người lớn tuổi hoặc những người đã buông bỏ thế gian này. Nhưng thực ra, câu Nam Mô A Di Đà Phật không chỉ là âm thanh mà là một tấm lòng, một sự kết nối trực tiếp với nguồn năng lượng từ bi vô lượng của Đức Phật A Di Đà. Đôi khi trong những lúc yếu lòng, mệt mỏi hay bế tắc, chúng ta thường tìm kiếm một điểm tựa, một lời an ủi để vững bước qua cơn giông bão của cuộc đời. Câu A Di Đà Phật chính là lời gọi từ cõi tâm, là ánh sáng giữa đêm đen, là tiếng chuông thức tỉnh giữa cõi mê. Giữa bão tố một lời Phật hiệu, như ánh trăng sáng giữa đêm đen, soi rọi đường về nơi bình yên, dắt lối ta qua muôn ngàn khổ lụy. Có những người bắt đầu niệm Phật từ một sự tình cờ, có thể nghe thấy từ radio, từ lời khuyên của bạn bè, hay đơn giản là nhìn thấy dòng chữ A Di Đà Phật trên một tấm bìa nhỏ. Nhưng chính sự tình cờ ấy đã trở thành duyên khởi, đưa họ vào con đường giải thoát. Một lần nghe Phật hiệu, lòng chợt thấy nhẹ nhàng, như mây trôi giữa bầu trời rộng, như dòng suối mát giữa trưa hè. Khi ta niệm Phật, Nam Mô A Di Đà Phật, không chỉ là niệm Phật mà còn là tìm lại chính mình, là quay về với bản tính thanh tịnh vốn có. Đó là lúc ta buông bỏ những tham sân si, những lo toan và muộn phiền, để trở về với sự bình yên trong tâm hồn. Niệm Phật không phải để quên đời, mà là tìm lại chính mình giữa cuộc chơi, để thấy lòng nhẹ nhàng như làn gió, để thấy đời như cánh hạt bay. Khi ta niệm Phật Nam Mô A Di Đà Phật, ta đang gửi gắm niềm tin vào lòng từ bi vô lượng của Phật, vào sự cứu độ của Ngài, con đường giải thoát, con đường cứu khổ mà Ngài đã mở ra. Một niệm Phật, một niềm tin, gieo hạt từ bi giữa biển đời, để khi bão tố phủ ngập lối, vẫn thấy lòng thanh thản và bình yên. Có những người bắt đầu niệm Phật chỉ vì tò mò, chỉ vì một phút ngẫu nhiên, nhưng rồi chính từ đó họ đã tìm thấy con đường an lạc, tìm thấy sự bình yên trong chính tâm hồn mình. Đã có lúc tôi cũng như bao người, sống vội vàng, bận rộn, để rồi quên mất chính mình. Mỗi ngày như một guồng quay không ngừng, cuốn tôi đi từ sáng đến tối, từ những lo toan cơm áo gạo tiền đến những nỗi muộn phiền vô hình. Nhưng rồi trong một khoảnh khắc tỉnh thức, tôi vô tình nghe được lời nhắc nhở từ một người bạn thân: hãy niệm Phật A Di Đà đi, bạn sẽ thấy lòng mình nhẹ nhàng hơn. Lúc đầu tôi không tin, chỉ là một câu niệm Phật sao có thể thay đổi cả cuộc đời. Nhưng rồi vì tò mò, vì khát khao tìm chút bình an, tôi bắt đầu thử. Một câu niệm Phật nhẹ như làn gió, làm lòng tôi thanh thản giữa cuộc đời. Bao muộn phiền, bao gánh nặng cuộc đời chợt tan biến như mây bay cuối trời. Dần dần tôi nhận ra rằng, mỗi khi tôi niệm Phật A Di Đà Phật, tâm tôi như được gột rửa, nhẹ nhàng hơn, không còn bị cuốn vào những lo toan và sợ hãi. Niệm Phật không chỉ là một hành động, mà là một cách trở về với chính mình, là sợi dây kết nối giữa tâm hồn ta với ánh sáng từ bi của Phật A Di Đà, là chìa khóa mở ra cánh cửa an lạc giữa cuộc đời đầy biến động này. Một câu Phật hiệu, lòng bỗng bình yên, như ánh trăng soi giữa đêm đen, mở lối cho tâm hồn tìm về chốn cũ, nơi không còn khổ đau, không muộn phiền. Niệm Phật không chỉ là chuẩn bị cho một thế giới sau khi chết, mà còn là mang tịnh độ vào ngay trong tâm mình, ngay giữa cuộc đời này. Khi ta niệm Phật, ta đang gieo trồng hạt giống từ bi, trí tuệ và thanh tịnh của lòng mình, để rồi từ đó mọi hành động, lời nói, suy nghĩ của ta đều trở nên nhẹ nhàng và an lạc hơn. Giữa đời thường, niệm Phật an nhiên, là đóa sen nở giữa biển khổ trần, là ngọn đèn sáng giữa đêm dài vô tận, là tiếng chuông tỉnh thức giữa dòng đời.
Cuộc đời này không thiếu khổ đau, nhưng khi ta có Phật trong tâm, ta sẽ biết cách chuyển hóa khổ đau thành sức mạnh, thành bài học để trưởng thành. Một câu A Di Đà Phật không chỉ là âm thanh, mà là nguồn năng lượng thanh tịnh, giúp ta vượt qua những thử thách, hóa giải những oán hận, xóa tan những lo toan. Khổ đau là một phần không thể tránh khỏi của kiếp người, nhưng niệm Phật giúp ta biến khổ đau thành động lực, biến nghịch cảnh thành cơ hội trưởng thành và giác ngộ. Khi đối diện với bệnh tật, mất mát hay sợ hãi, câu A Di Đà Phật trở thành điểm tựa tinh thần, là nơi nương tựa an toàn nhất cho tâm hồn. Mỗi câu niệm Phật là một lần buông bỏ, là một lần buông xuống những oán hận, tham, sân và si, để tâm trở về với sự thanh tịnh và nhẹ nhàng. Nghiệp chướng là nguyên nhân chính của khổ đau, nhưng nhờ niệm Phật, ta có thể tiêu trừ nghiệp xấu, tích lũy phước đức và chuyển hóa cuộc đời từ đau khổ sang bình an. Nếu bạn đang cảm thấy mệt mỏi, chênh vênh giữa dòng đời, xin hãy thử một lần niệm A Di Đà Phật. Đừng lo rằng mình chưa hiểu Phật Pháp, đừng ngại rằng mình còn chưa đủ thanh tịnh. Hãy cứ bắt đầu, mỗi câu niệm Phật là một bước chân trên con đường giải thoát. Kính thưa các bạn, một câu A Di Đà Phật có thể thay đổi cả cuộc đời nếu ta biết đặt lòng mình vào đó. Hãy cùng nhau gieo hạt giống từ bi và trí tuệ, để cuộc đời này trở nên ý nghĩa hơn, để tâm hồn này được an vui hơn, và để khi rời xa cõi tạm, ta có thể bước vào Tây Phương Cực Lạc mà không còn nuối tiếc. Xin cảm ơn quý vị đã lắng nghe. Chúc mọi người luôn an vui, bình an và tràn đầy lòng từ bi. Một câu Phật hiệu sáng như trăng rằm, soi đường ta về cõi Tây Phương. Nguyện đời đời kiếp kiếp mãi mãi, được gần Phật, được an vui vĩnh cửu. Nếu thấy bài giảng này mang lại chút bình yên, chút ánh sáng cho tâm hồn, xin hãy chia sẻ để những người khác cũng được lắng nghe, được an ủi và vững tâm trên hành trình này. Nam Mô A Di Đà Phật.